đi một nhà à? Vâng. Nè. Đi vào vỉa hè đi. Lên vỉa hè. Xa nhỉ? Sao đến chưa Ben? Chỗ nào? Đây rồi. Đi vào xe đi. Thích ông thì mua nào. Chả nào. Chả nào mày ăn. Hơi to. Chả nào. Chú, chả nào mày ăn. Chả nào. Một bỏ. Chả tỏi. Anh chả cái này nhá. Một bác quân này đúng không? Vâng. Cái này nhá. Mảy màu nữa. Không thấy mảy màu á. Một cái màu hồng nữa. Một cái này. À, một cái này á. À? Đó là gì đấy? Với cả bên này, dưới này ba loại nhá. Đây cái gì? Đây nữa. Ui, không phải rồi, không phải rồi. Cái này nó cắn hết cái kia ấy. Chú đang làm việc cả đấy nè. Nó thích đá rồi, chú lấy ra. Đấy, to thế hả? Đấy, nữa, ba loại nữa. Loại này hả? Vâng. Loại này à? Vâng. Loại này nữa. À, vâng ạ. Cả mua một ăn nữa. Nhá. Mình thả bể cần gì ăn. Không ăn được tiếp. Cho cơm nó ăn mấy đâu. Cảm ơn. Cảm ơn. Em ơi. Rồi, cháu xuống đi. Cháu này đặc biệt con rồi. Con này này. Con 20 con cơ. Hà vàng rồi đấy. Này, hà vàng rồi. Đây ạ? Ừ. 50 con. Anh bút nuôi này. Đánh lên xuống hết nhá. Bố vẫn đi đây. Ba bơm tay đi. Nữa. Ờ. Rồi.
lấy trả về mồi ảnh gì đấy? Về mồi con 5.000 con. Để em vào ngoài không? Mấy con? 5 con. 5 con, 6 con nhá. 6 con. Em lượn đi tí nhá. Ừ. Em phải cái nhà vỡ đánh về thì bảo bảo anh nhá. Mày ơn. Mày thôi. Mày nhé, xong rồi lẻ rồi nhé. Lá thôi. Mày ơn ta luôn. Alo. Ở đây đang về đây. Đây con ba ba. Đây là rùa ấy. Rùa tai đỏ à? Con nuôi ở đâu, con loài rùa? Nuôi ở chết đấy, chết cống đấy. Có làm gì? Nè. Đâu thơ, con xem là. Nhiều cá nghe. Thơ về thả vào bể nhá. Bây giờ về thả chậu trước nhá. Một tí nữa cho vào bể nhá. Thả chậu để xem đã. Rồi. Con đổ. Nó chậu em nào nhá. Nó đẹp. Không. À. Em biết thảo không? Ngâm ở đây đã, không đủ từ rồi. Đấy á. Cái đường có con nào ra ấy. Mới đổ từ từ đi. Đổ chậm thôi. Từ từ thôi. Rồi. Nhiều chưa? Bố, có một cái đuôi ông cá chết kìa. Một cái đuôi ăn cá. Quất đi. Đuôi ăn cá hay là đuôi ăn cá chết keo rồi. Quất ăn cá. Mẹ biết gì mà bà con rồi? Không biết. Hình như thế. Đừng bắt nhé, đừng bắt. Để xem thôi. Cho tôi mua mang về một con đây, xem sao. Có hai chặt các bạn nhé. Rồi, sao mình nhá, thử chặt các bạn đi.